Mây chiều vàng vọt nhạn la đà, gió thu hán vũ sao tha thiết. Anh hùng không than thở tuổi già, tín nghĩa dân theo thỏa công danh. Được thấy dân vui ấy điềm lành, biệt ly xa cách cam lòng chịu. Tiếng nhân còn mãi với trời xanh, biệt ly xa cách cam lòng chịu. Tiếng nhân còn mãi với trời xanh. Cái này là mình có thể mở ra được nha. Trong này nó có bạc đạn trà để chịu lực, đó là chống cái lực tỳ. Cái này mình có thể mình mở ra để mình cho nhớt, mình cho mỡ bò ra được. Cái này nè, cái này là nó ren ha. 2 phút này là mình mở ra hết nè, đáp ra. Con xoay này 3 lớp bi, có bi trà ha, bi trà chịu lực ha.